Cảm động ghê, một chú Husky đang bước đi với dáng vẻ bất cần đời, lao nhanh dọc theo con đường đất. Đằng sau cư nhiên còn có 7 con sói xám đi theo, chúng hung hổ tiến thẳng đến nhà dân. Chẳng vì gì khác ngoài việc xin miếng thịt ăn. Kẻ hai chân kia, thịt ba chỉ của ta đâu? Đã bảo hôm nay bù thêm 2 giải mà. Nhanh lên nào, bản đại vương sắp đăng xuất vì đó rồi đây. Đợi Lâm Phong quay người bước vào bếp. Chẳng bao lâu sau, anh bưng một cái chậu inox lớn đi ra, đặt ngay trước mặt Husky, cứ ngỡ nó sẽ ngoạm 3 miếng thành 2 rồi nuốt chửng luôn. Kết quả Husky chỉ liếm một cái rồi dừng lại. Nó ngẩng đầu lên cắn ống quần Lâm Phong làm gì vậy? Túi, tìm cho ta cái túi mau. Ta muốn treo nó lên cổ để dành ăn dần. Được, chịu ý mày luôn. Lâm Phong tìm một cái túi nát lan, buộc chặt 2 giải thịt ba chỉ lên người Husky, trên cổ của nó. Husky hài lòng lắc lắc cái đầu, sau đó quay người lại, đi đến trước mặt một con sói xám to khỏe nhất, dùng vuốt vỗ vỗ lên đầu đối phương. Hôm nay mày không cần làm gì hết, chỉ cần canh chừng cái túi thịt này cho lão tử. Thiếu một miếng là lão tử cho mày bay màu luôn. Được rồi, đừng có giữ khư 2 giải thịt đó nữa. Chuyện tối qua coi như tôi nợ mấy cậu một ân tình. Sau này thịt của mấy cậu tôi bao hết. Muốn ăn cứ việc xuống núi tìm tôi. Bao no, lúc nào cũng có thịt. Bao no luôn hả? Ân nhân hai chân, anh đúng là người tốt. Sau này vụ bắt mấy kẻ lột đồ đó cứ để chúng tôi lo. Cứ là loại kẻ hai chân đó. Tới một đứa chúng tôi xử một đứa, tới một cặp chúng tôi xử cả đôi. Ha ha ha, được đấy. Sau này bắt được một tên tội phạm bị truy nã, tôi sẽ thưởng thêm 1 giải thịt nhé. Đây là anh nói đây nhé. Anh em ơi, làm việc thôi. Vào núi tìm tội phạm truy nã nào. Husky hừng hực ý chí chiến đấu, quay người định dẫn bầy sói vào núi tuần tra. Ngay lúc đó, phía con đường làng bỗng nhiên vang lên tiếng bước chân và tiếng người ồn ào. Ánh mắt Husky bỗng nhiên sáng rực lên. Phong ca, em gọi người đến cho anh rồi đây. Lâm Phong ngẩng đầu nhìn lên, thấy anh Phúc đang đi đầu trên đường làng. Ở phía sau anh ta là một đoàn người hùng hậu hơn 30 chục người. Kẻ hai chân, những kẻ hai chân đang đi tới còn mang theo binh khí nữa kìa. Trong não của Husky ngay lập tức hiện lên hình ảnh Chu Cường cầm hàng nóng tối qua. Kẻ hai chân mang đồ chơi bằng với tội phạm truy nã, tội phạm truy nã bằng với thịt ba chỉ. Anh em ơi, mồi ngon đến rồi. Hơn 30 giải thịt ba chỉ đang tự dâng tận miệng, mau lột sạch bọn chúng cho ta. 7 con sói xám vốn còn đang ngơ ngác, nghe thấy mệnh lệnh của đại ca, lập tức tiến vào trạng thái đi săn. Ánh mắt chằm chằm nhìn vào đám dân làng. Đám dân làng đang đi tới nhìn thấy ánh mắt bầy sói. Đứng lại, dừng lại mau. Truy nã cái đầu mày ấy. Đây là bà con lồi xóm tôi mời đến làm việc, là người mình cả đấy. Người mình ư? Không phải anh bảo kẻ hai chân mang đồ chơi chính là tội phạm truy nã sao? Thứ bọn họ cầm trên tay không phải binh khí à? Đó là cái cuốc, dùng để làm ruộng đấy. Mau dẫn đàn em của mày lui sang một bên đi. Còn dám nhe nanh múa vuốt là tao cắt suất thịt đấy. Không dám nữa đâu. Anh không nói sớm làm gì, làm bản đại vương mừng hụt một phen. Phong ơ, Phong ca, tình hình này là sao thế anh? Hiểu lầm, hoàn toàn là hiểu lầm thôi. Nếu mọi người đã đến đông đủ rồi thì chúng ta bắt đầu làm việc thôi. Tiện đây mọi người làm xong đừng về vội nhé, em sẽ nấu cơm chiều cho mọi người. Anh Phong, thế này không hay lắm đâu. Toàn là chỗ hàng xóm láng giềng với nhau, làm xong tụi tôi về nhà ăn là được rồi. Anh bày vẽ làm gì cho mệt ra. Đúng đấy, nghe mọi người khuyên đi. Anh trả tiền công là bọn tôi đã ngại lắm rồi, lại còn bao ăn nữa thì thật sự không nên đâu. Mọi người mà nói thế là em giận đấy nhé. Chỉ là một bữa cơm thôi mà, cứ quyết định như vậy đi. Mặt trời dần lên cao, trên mảnh đất hoang tiếng người náo nhiệt. Hơn 30 thanh niên trai trắng, người nhổ cỏ, kẻ phát quang, người thì cuốc đất, lật đất. Nhìn đám dân làng đang làm việc trên đất hoang, lại nhìn đám thú đang phơi nắng trong sân. Trong đầu Lâm Phong bỗng hiện lên một ý tưởng cực kỳ táo bạo. Hay là bảo hổ mẹ và bọn chúng giúp một tay nhỉ? Ý tưởng này vừa nảy ra, Lâm Phong liền chạy tới nói một tràng với hổ mẹ. Không ngờ hổ mẹ lại đồng ý rất dứt khoát, trực tiếp đứng dậy dẫn theo đám thú khác đi ra ngoài mảnh đất hoang. Chỉ cần liếc nhìn mọi người đang làm việc là nó biết mình cần phải làm gì ngay. Cũng đơn giản thôi mà. Dỗ sạch bụi đất trên người, hổ mẹ tiến lên 2 bước, vung vuốt lên lần nữa. Dân làng nhìn mà đờ đẫn cả người. Làm ơi, làm việc thôi, mau làm việc nào. Hổ tỷ bảo giúp kẻ hai chân làm việc thì anh ta sẽ được béo tốt. Nhưng tại sao giúp làm việc lại béo tốt nhỉ? Gấu trúc mẹ đi theo sau hổ mẹ. Nó cũng chẳng biết mình phải làm gì nữa, chỉ thấy phần đất hổ mẹ vừa lật lên trông thật ngứa mắt. Thế là nó cứ hết ngồi cái phịch này đến cái phịch khác, ép phẳng lý chỗ đất hổ mẹ vừa lật lên. He he, cũng vui phết đấy chứ. Gấu trúc mẹ bắt đầu chơi hăng máu rồi, cành trúc trên tay cũng vứt luôn. Cứ thế ngồi cái phịch đầy nền đất. Còn mẹ con nhà nhím thì lăn qua lăn lại trên mặt đất để thu dọn mấy cái rác rưởi lộn xộn mang đi xử lý. Lúc thì lại gần chân người dân này hít hà, lúc lại bới chỗ đất người dân kia vừa lật. Cuối cùng lại chạy theo đuổi bắt một con bướm. Lúc này Husky đang hì hục đào bới điên cuồng ở đằng xa. Lâm Phong thở dài một tiếng rồi bước tới. Đại ca ơi, đừng đào nữa có được không? Tôi bảo ông làm việc chứ không phải bảo ông tới đây tìm kho báu. Và lại toàn là mấy mảnh sành bát vỡ thôi mà. Làm sao mà là bảo bối được chứ?
Cái này chắc chắn là bảo bối mà. Thôi bỏ đi, để đi xem anh Phúc đi mua thức ăn thế nào rồi. Ân Nhân đừng đi mà. Kẻ hai chân ơi, cái này chắc chắn là bảo bối. Anh đã hứa với ta rồi đấy, đào được bảo bối là sẽ được bao ăn thịt mà. Đây là đất hoang, mày không thể nào đào được. Lâm Phong vừa định nói một câu đây là đất hoang, nên không thể nào đào được bảo bối đâu, nhưng mới nói được nửa câu thì khựng lại hoàn toàn. Từ xa, Hasiki đang hớn hở chạy về phía anh, vừa chạy vừa tha theo một thứ gì đó. Cái thứ đó dài chừng 20 cm, phần dưới của nó là một cái tay cầm bằng gỗ hơi sần sùi. Vãi chưởng là lựu đạn.